xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một loại xà lam kết hợp với glitter vô cùng đẹp mắt. Vậy chúng mình cùng xem nguyên liệu của cái gì nhé. Thứ nhất, keo dán giấy. Thứ hai, dung dịch làm đông. Thứ ba, glitter. Dụng cụ không thể thiếu đó là một cái thìa và một cái bát. Vậy chúng mình cùng bắt tay vào làm nhé. Đầu tiên chúng mình cho keo dán giấy vào các bạn nhé. Keo dán giấy này mình đã mở nắp sẵn. Tiếp theo, chúng mình sẽ cho glitter vào. Rất là đẹp mắt phải không các bạn? Các bạn tùy chọn màu nhé. Còn mình thích màu hồng thì mình sẽ mix màu hồng vào. Tiếp theo mình sẽ cho một chút dung dịch làm đông vào. Chúng ta khuấy đều. Các bạn khuấy từ từ thôi nhé. Thêm một chút nữa. Nhìn chúng thật là lấp lánh. Chúng nó quậy lại với nhau rồi đấy các bạn ạ. Chúng mình thêm một chút dung dịch đông nữa nhé các bạn nhé. Nhìn chúng ta lấp lánh này các bạn. Mình đã hoàn thành được làm xà lam kết hợp với glitter rồi đấy các bạn ạ. Vậy chúng mình cùng chơi nhé. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye!